Xin chào các bạn. Mình là Trang đây. Mọi người thường nói ăn cơm thì lập nghiệp. Vậy tại sao đây là video đầu tiên, cũng là video cuối cùng của mình tại chính căn nhà của mình? Mình sẽ kể cho các bạn nghe. Nhưng bây giờ thì hãy đi coi căn nhà của mình trước nhé. Và đây chính là căn nhà của mình. Hơi bị bừa chút, tại vì mình đang dọn dẹp lại, đóng thùng hết để chuẩn bị chuyển đi. Nhà mình thì có 2 phòng ngủ và 2 toilet. Đây là phòng ngủ của mình. Đây là toilet. Ê, Moon nè, Moon ơi. Đây là phòng còn lại. Cũng không có gì, mình đã đóng hết thùng rồi. Mini ơi, Moon ơi, Moon ơi, mẹ nè con. Mình may mắn vì được ba mẹ để lại cho một khoản tiền để đi du học, và sau 4 năm học ở Malaysia, mình đã quyết định về lại Sài Gòn và làm việc. Mình vẫn còn nhớ căn nhà trọ đầu tiên mà mình thuê ở Sài Gòn là hơn 1 triệu một tháng, và mình đã tiết kiệm tiền cộng với số tiền còn lại của ba mẹ để trả góp một căn chung cư. Và sau đó 5 năm thì mình đã có một căn nhà. Đó chính là căn nhà mà hôm nay mình ngồi ở đây với các bạn. Tất nhiên là mình may mắn vì có một khoản đầu tư của ba mẹ, nhưng nếu mình tiêu hoang phí từ những năm mình học đại học thì mình đã không có đủ tiền để có một căn hộ như ngày hôm nay. Và nếu như mình không biết tiết kiệm khi mình đi làm thì mình cũng không đủ tiền để mình có thể có nhà ngày hôm nào. Có một căn chung cư là ước mơ của mình từ hồi mình học cấp 3, và ngày hôm nay mình đã thực hiện được nó. Mình biết ơn vì những gì mình có ở trong cuộc đời này. Mình ngồi đây nói với các bạn không để là dạy các bạn phải biết tiêu tiền hay xài tiền như thế nào cả, mà mình chỉ muốn nói rằng nếu như bạn có một mục tiêu rõ ràng trong cuộc sống và nỗ lực từng ngày thì chắc chắn bạn sẽ có được nó. Và mình cũng muốn truyền cảm hứng cho tất cả các bạn. Quay lại câu chuyện của mình. Khi mà mình chưa có nhà, mình nghĩ mình có nhà đẹp thì mình sẽ bắt đầu làm lại YouTube. Nhưng cuộc sống thì không như vậy. Sau khi mình có nhà, hết sạch tiền, mình đã đi cày rất nhiều và cũng kiếm một công ty khác để có một mức thu nhập cao hơn, rồi lao đầu vào làm như điên để cố gắng tiết kiệm lại tiền. Và sau 4 năm ở công ty đó cho tới ngày hôm nay, mình mới ngồi đây với các bạn. Nhưng đây là video đầu tiên và cũng là video cuối cùng ở ngôi nhà này. Mình đã từ bỏ công việc full time. Hiện tại mình đang thất nghiệp ở nhà, dấn thân vô con đường freelancer và content creator. Mình muốn xây dựng một cái gì đó cho chính bản thân mình. Và mình đã quyết định cho thuê căn nhà này của mình và đi thuê một căn nhà khác ở một nơi mà mình chưa từng ở để trải nghiệm một trải nghiệm mới. Sau cả một quãng đường dài, từ lúc mình chưa có nhà cho tới lúc mình có nhà, và đến bây giờ mình chuẩn bị rời bỏ căn nhà này, thì mình cũng đã học được cách đạt được mục tiêu của mình trong cuộc sống và từ bỏ một điều gì đó. Nếu các bạn hỏi mình có tiếc không? Có chứ. Cả một con đường dài
tiết kiệm tiền, đi làm và để có được điều gì đó trong tay rồi sau đó từ bỏ nó, tất nhiên là mình tiếc. Nhưng với mình, thành công không chỉ là bạn cố gắng đạt được mục đích của bạn trong cuộc sống, mà còn là cách bạn buông bỏ một điều gì đó đúng lúc và đúng chỗ. Khi bạn biết buông bỏ một điều gì đó, mình tin rằng chắc chắn bạn cũng sẽ biết cách nắm lấy cơ hội và thực hiện được những gì mà bạn mơ ước trong cuộc sống này. Đơn giản là đời không cho ai tất cả và cũng không lấy đi của ai tất cả. Cuộc đời là những sự lựa chọn, nên hy vọng bạn sẽ biết được cái nào là tốt nhất cho bản thân bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Và thực ra mình đã làm podcast được 1 năm rồi, nên nếu như các bạn cảm thấy content của mình hữu ích thì hãy qua Spotify, Apple Podcast và Google Podcast để được theo dõi và lắng nghe thêm nhiều câu chuyện nữa của mình nhé. Còn nếu như các bạn muốn xem nhiều content hơn thì hãy follow và subscribe cả Spotify và YouTube của mình nhé. Spotify podcast và YouTube của mình sẽ làm 2 content hoàn toàn khác nhau, nên các bạn sẽ được theo dõi nhiều thông tin hơn nữa. Còn bây giờ, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Bye!